Hello. Okay, Yeah, so for today we're going to do Miss Han is going to present the topic of which topic is that? organic fundamental chemistry. Organic chemistry. So everything about this one, right? Oh no, I don't think so. Would you like to have some time to prepare for it? Yes. Okay, you can start now, please. Which one are you going to talk about now? Bonds between carbon atoms. Mm-hmm. So you know, I don't know where to start, but I remember that carbon is they say carbon is an element of life. Carbon is a non-metal in group 4A in the periodic table. So it has four valence electrons. Valence, Uh, valence. valence. Hóa trị Four, valence. Mình don't phải balance nè. yeah, For valence. valence electrons. Valence electrons. So carbon need four more valence electrons or a total valence electron to fill its outer energy level. Mm-hmm. So how can it do that? Carbon can form four covalent bonds. So in covalent bond, two atoms share a pair of electrons. So by forming four covalent bonds, carbon share four pairs of electrons, and it can achieve a full outer level. Outer what? The Outer, full outer shell. yeah, a Phân full, lớp ngoài cùng đầy hết. A full outer shell. yeah. And let's take an example. We have, I'm gonna go direct into an ankin. Ankin. Ankin are saturated. Wait, what is it called? Once again. Alkanes, alkene and alkyne. Cẩn thận ba cái đó nha. Yeah, I'm actually terrified of this word. Of course you should be terrified of this word because it's so weird, right? Yeah, So, ankin. let's start first with alkane. Alkane. Alkyne là AE nè. Alkanes. Alkane. Then we have alkene and then alkyne. Alkyne. So basically it's very weird, Yeah. Yes, it's very weird. So alkane are saturated organic compounds. It means that the carbon atoms are filled with hydrogen atoms. For example, we have the most famous one is methane, CH4, Methane. methane. Yeah. So when we write down the its formula, we can see that thank you. Yes. It's on a single bond. There's just a single bond. Where is the C2 4H? Wait, C2 what? C2H4. C2H4. Yeah. Ethane. It's gonna we need to fill is double carbon bond. It yeah, alkene must contain at least one double bond. And another example is ethene, which is C2H2. And then in that formula, we need a triple bond, and that is what we call unkind. Alkyne. We also need to memorize the some basic compounds
compounds of Compounds. Âm đầu nha. Compounds. compounds of alkane. For example, we have methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, and decane. So 10 basic compounds that we need to memorize. And also one thing to notice that is alkyne and Yes. Alkyne and alkene as unsaturated compounds because they don't contain the maximum number of hydrogen, whereas the alkene are saturated compound. So between in all of those alkene, and alkene, which one is the longest and which one is the shortest bond? So the alkene is the longest, whereas the is longer than the alkene, and alkene is longer than the alkyne. So the alkyne, which has a triple bond, is the shortest. Good. But about the length, you should also talk about the strength of these bonding as well. So for the its strength is reversed to its length. So the alkene is the weakest because it's like it's easier to break one bond to the triple bond, which has 3 bonds. So the alkyne is strongest, and the alkene is weakest. Also, the alkene contains just one sigma bond. Sigma. And the alkene contains one sigma and one pi bond. Pi bond, one pi bond. Pi bond. One pi bond. Pi bond, and the triple bond, which is the alkyne, it contains one sigma and 2 pi bonds. But one thing to remember is that the sigma nha, sigma tại cái chữ S đó là âm Z nha. The sigma bond is stronger than the pi bond. So we can say that if we do the compare between a bond in the alkene, is a sigma bond, right? Compare with one pi bond in the alkyne. So the one that is in alkyne is stronger than the one that is in alkyne. Alright, so it's you should also mention about the overlapping. The pi bond are basically not a real bond. It's just an overlapping of electrons, Overlapping. Nó chỉ là sự xen phủ của những electron mà thôi. Okay, so basically it's not a real bond, it's just an overlapping of electrons, and it causes the double bond and triple bond to shorten, to get shorter. Làm ngắn lại cái bond đó. And what is the result of that? Kết quả của nó là gì? Nếu mà bị ngắn đi thì sao? Can you say that again, like a phone? Okay, so basically
the double bond and the triple bond are basically an overlapping of electrons on the left and the right side of the carbon, the two carbon, you know. Yeah. Nó chỉ là cái sự xen phụ của electron ở cái carbon bên trái bên phải thôi để tạo thành cái liên kết đó thôi. So that overlapping will pull the bond closer, shorter. So what is the result of that then? So I think it makes the force between carbons and other atoms is stronger than the one that has no overlapping. Okay, very good. Anything else? You can go to the next one or maybe something like that, yeah. I also come to the hybridization. This one is kind of new to me because when in high school I think this part is they didn't tell us this part. Lái tàu hỏa thôi. Lái hỏa. Oh, but it's like lai tạo, đúng rồi. It's overlapping of electrons, yes. Because this one is basically a higher level, and maybe they didn't tell you about this one. Anyway, yeah. So triple bond and double bonds are basically the favorite targets in chemical reactions. Nó là những cái target, là những cái mục tiêu để mà khi mà đánh vào trong phản ứng hóa học á, nó thường đánh như đó. It's a favorite target of chemical reactions. So whenever there's a chemical reaction, you should always look at the triple bond and double bond, you know. Nó quánh như chỗ đó không à, chứ không đánh nối đơn đâu. Cho nên là mấy cái phản ứng ví dụ cộng HCl chẳng hạn, nó quánh vô nối đôi mà, hoặc là nối ba mà, you know. You should also mention that, I think. Okay, so what's the next part? Empirical and structural formula? Thầy, em có cái câu hỏi Yes, please. Cái hybridization lúc when I learned about it, they just give me an example, so I don't really understand, you know, the system of it. Like they give me an example that is, you know, C2H6, which is ethane, and you know, like they the question is how to find is the carbon in the center. Sure, I understand what you mean. Like hybridization, you didn't learn that, right? Yeah. I understand. Okay, whiteboard. Can you see the whiteboard now? Yes, now I can see that. Good. So now basically, you know, carbon, it has 4 electrons on its outermost shell, right? Yeah. So carbon is 12,6. And so it means that 1s2. Wow, this whiteboard is actually quite good and it's not that bad. 1s2. And then next one you have 2s2, but you still have 2 more. So on the P, you have 1 electrons going up, another one here. So this is 2p2, isn't it? Yes. However, this one will only allow the carbon to form 2 bonding in these half-filled electrons, right? Cái chỗ mà nó half-fill nó mới được fill một nửa thôi, cho này nè. Thì nó sẽ mỗi một cái là một cái bond, thì nó chỉ cho phép cái carbon nó có 2 cái liên kết thôi. However, carbon needs to go through the process. When this
Okay, change the color of this one. I don't see the color changes here. Strange. Anyway, never mind. So one electron from here will have to jump here. It's called excitation, you know. Excitation. Sự kích hoạt, sự nó giống như nó bị kích thích lên á. Yeah. So this carbon will come to excited state. Nó sẽ đến cái trạng thái mà excited state của nó. Thì well, one electron will have to jump. So the 1s is still the same, no problem to it. Nothing happened. But then the 2s, one electron will go away. So finally you have one here, and another one here. So it's become 2p3, isn't it? Bây giờ nó có 4 cái half field electron rồi. Now we have 4 half field electron, 1, 2, 3 and 4 here. So it means that this carbon can now form 4 bonding. Cái carbon này bây giờ nó tạo thành 4 liên kết được rồi. Và trạng thái lai hóa của nó là gì? 2s1 nè, với lại 2p3 nè, thì có phải là sp3 không? Yeah. Nè, cái carbon nó đang ở trạng thái sp3. S1 tức là mình không ghi số 1 đây. sp3. S1p3 là sp3 đó. Anyway, so it also depends on how many things surrounding that carbon, you know. Yeah. Also depend on how many things surrounding carbon. Like for example, this carbon in the middle is in the sp3 state because it formed 4 bonding with the surrounding atoms, right? Nó tạo ra 4 liên kết với lại những cái nguyên tử xung quanh. Nó ở trạng thái lai hóa sp3 nha. Yeah. However, look at this one. This next carbon form only 3 bonding to the other atoms. So this carbon is actually in sp2 hybridization state, trạng thái lai hóa sp2. Hybridization state. Okay, trạng thái lai hóa sp2. It depends on how many things surrounding an atom, you know. Bây giờ có 3 cái xung quanh cái atom đi thì 1 cộng 2 bằng 3, đúng rồi, 1 cộng 2 bằng 3. Yeah. Còn bên đây 4 cái thì là 1 cộng 3 bằng 4. You understand what I mean, right? Yeah. Hello? Yeah, I understand that. Alright, so in the case that you have something like for example, when you have a triple bond, for example acetylene, CH2, C2H2 acetylene. Yeah. So this one carbon only form like 2 bonding to the other 2 surrounding it. So this one is in sp hybridization state. 1 cộng 2 1 cộng 1 bằng 2 mà. Yeah. So sp hybridization state, just simple like that. It depends on how many things surrounding that atom, okay? Nó tùy thuộc vào có bao nhiêu thứ bám xung quanh cái nguyên tử đó. Mà sẽ quyết định là trạng thái lai hóa của cái C đó.
But what can we tell if we have that hybridization state, like when we compare sp3 or sp, like what can we? Well, sp3 actually will form that kind of like, you know, hình tứ diện. That it will form that kind of shape, you know. Remember the shape of methane, right? Yeah. It's tetrahedral shape. Nó sẽ tạo ra cái hình dạng đó. We'll call that tetrahedral. Tetrahedral shape. And sp2 is basically it's gonna be nó nằm trong một mặt phẳng luôn á. sp3 is on the same plane and it forms a triangle. Nó nằm trong một mặt phẳng luôn và ba góc thì nó sẽ tạo một tam giác đều. It will form like what is it called? Triangular planar. Triangular là ba góc. Planar là mặt phẳng. Ba góc trên cùng một mặt phẳng, tức là cái tam giác đều á. Kiểu tam giác đều. Triangular planar. And if you have SP, it's basically linear. Tại vì một đường thẳng mà, it's linear. Yeah. Because it's a line, you know. It's basically just tell the shape of that molecule or that bonding. Does that answer your question? Also, I also come to the, you know, like the, what if they ask about the hybridization of the of bond, of like the, you know, not the carbon bond, but Yes, what's your question? Ví dụ nó có hỏi là cái liên kết giữa H và C là có cái hybridization bao nhiêu không thầy? No, thường là hỏi C mà. Normally it's only a hybridization of the C that is important, but the other one are not. Yeah. Để thường người ta nói hai lai hóa thì thường nói lai hóa của carbon không à. Yeah. Mấy khác không quan trọng lắm đâu. Okay, does that answer your question? Yes. About hybridization? Good. Cái lai hóa thì nó có thể nó lai hóa ra nhiều cái nữa nha. Chứ không chỉ carbon đâu nha. Ví dụ như thằng Cl đi. Chloride đi thì làm thế nào mà một cái chloride nhóm 7 nó chỉ tạo được một liên kết, nhưng mà làm thế nào nó ra được những hợp chất với ví dụ như là ClO4 chẳng hạn. Sao nó chạm được vậy? Tức là cái chlor nó phải tạo đến 7 liên kết lận. Well, it's possible tại vì cái chloride nó có thể bị excited nhiều lần nha. Nhiều electron nó bắn lên những cái phân lớp cao hơn. So basically for chlorine, I was trying to explain that chlorine can form 7 bonds even though it's in group 7, and it can only form 1 bond naturally because chloride can be excited many times. So its electron just keep jumping on the higher shell. Cái electron nó cứ nhảy lên những cái shell cao hơn mà. And then you have more half-filled electrons. Mình sẽ có nhiều cái half-filled electrons. Yeah. Half-filled electrons. And then it causes the chlorine to form like 7 bondings, you know, in the case of KClO4, for example. So not just carbon can undergo excitation and hybridization, okay? Tại sao là có chữ lai hóa? Tại vì mấy cái phân lớp này thực sự bản chất năng lượng đâu đều nhau đâu. Nhưng mà mấy cái 2s1
2s1 này và 2p3 này nè, bản chất năng lượng đâu bằng nhau đâu. Cái p năng lượng nó cao hơn cái s nha. Yeah. Cho nên là phải lai hóa để cho nó đồng đều năng lượng hết thì nó tạo ra 4 cái liên kết đồng đều như nào. So in reality, s orbital has a lower energy than a p orbital and so on. So you had to hybridize so they have the same energy state so they can form 4 equal bondings. So excitation is one thing, you need to hybridize them as well. Kích thích là chuyện nha, phải lai hóa lần nữa. Phải lai hóa để mà nó đồng đều năng lượng đó. Okay, anything else you want to ask me about? No, I think that's okay. Alright, I think I can just can I just close this thing and then share screen again? Yes. Where were we? I forgot. I think I closed like. Okay, so what other part would you talk about? I think I'm gonna go to the isomers. Isomer. Yeah, Isomer. Actually, I don't really know what to say about this because I think mostly what I've done in high school is doing exercise about isomers. So when it comes to talk about the isomer, I think for me, I feel like isomers they have the same formula, but they connected differently, and Yes. Had they connect differently? Yes. What else then? I think my cats are getting agitated. là mình nên phải nói những cái gì trong cái isomer á thầy. Cái isomer mình phải giải thích cái definition nó là gì và nó có bao nhiêu loại isomers và cho ví dụ từng loại. Và cho ví dụ cụ thể ra luôn nha. Yeah. And then nêu tính chất của những isomer đó, like for example you should talk about like properties of the isomers, tính chất hóa học, tính chất vật lý, physical properties like boiling point and melting point, nhiệt độ nóng chảy, nhiệt độ sôi ra sao, độ bền like how is it stable or not, chemical property like how they're different, nó khác nhau thế nào về cái chuyện mà phản ứng hóa học của nó. Đương nhiên là isomer khác nhau nó sẽ phản ứng hóa học khác nhau nha. Yeah. So okay, maybe some time for you. Okay, now please. Isomerism. So isomerism is the phenomenon when like more than one compounds have the same chemical formula, but they are different in chemical structures, and there are I think primary two kinds of isomerism. They are structural isomerism and stereo isomerism. In structural isomerism, there are a lot more kind, like chain, oppositional or functional isomerism, which is kind of, I think, like it usually applied into chemistry exercise a lot, I think. While stereo, it has two more kinds, which are geometric and optical. So the chain in structural isomerism, we have the chain isomerism. This one is, I think, the most used for chemistry exercise. The way we trained the way we display differently branch structures.
For example, we have let's take C5H12 as an example. So if we write it down like in a line way, we have pentan, which is CH3, CH2, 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 and CH3. If we take the last CH3 into and then put it into the center, then we add another compound. It's the same compound, but it's different. There would be the different name of it, and also if we put there's only one C in the center, and around C is 4 branch of CH3, then there would be another name of C5H12 as well. I think this one is kind of like related to nomenclature. Nomenclature. Did you talk about cis and trans isomerism? Cis and trans. So, cis and trans is in the geometric isomerism, is in the stereo isomerism. This type of isomerism in compounds have the same chemical formula but different orientation of the atoms belonging to the molecule. In 3 dimensional space trong cái mặt phẳng 3 chiều không gian này. So geometric isomerism, it is popular known as the Swiss trans isomerism. Yeah. For example, we have this one is kind of hard to explain by words, but like we have acylic. Acylic what? What do we have? Cis-trans isomerism. So in general, trans isomerism, it's more stable, and it's also harder to break in chemical reactions. Okay, nó khó bị phá hủy hơn. Nó bền hơn nhiều luôn á. Cho nên mới gọi là trans fat, là nó khó bị phân hủy. So we have trans fat is really bad for your health because it's so hard to break. Trans anything with trans isomerism, it's more stable. But because it's more stable, so in a chemical reaction, when you form things, there will be a mixture of cis and trans isomerism, But the trans are more stable. So maybe at some time the cis will become the trans, who knows? Có thể sau một khoảng thời gian cái cis isomerism nó biến đổi thành cái trans thì nó bền hơn chẳng hạn. Maybe. Could be, okay? But why is that? Why the trans is more stable than the cis one? Think about this one. I feel like in the trans formula is kiểu là có hai cái phía đối diện nó sẽ Think about this one. The left side and the right side is contains the same elements or compounds. Like if we have the acylic. Okay, think about this one. This is a trans configuration, isn't it? Đây là một cái dạng giống trans nè, nó đối nghịch như nè.
Yeah. So this CH3 group has a space, it occupies a space. Nó chiếm một cái không gian nhỏ nhỏ đây. C2H5 is a much bigger space needed. Here, nó cần không gian nhiều hơn đây. If you have a cis configuration, they are too near to each other. Nếu mà nó cis, cái này di chuyển qua đây nè. They would be very near to each other and they repel each other, right? Khi nó quá gần nhau như vậy, nó sẽ cạnh tranh chỗ và nó repel, nó đẩy nhau ra. And that will lead to it leads to instability. Nó dẫn đến chuyện mà không bền. So they will move back to the trans configuration because there are more space here. They don't have to repel each other, right? Cái chỗ này nó nhiều không gian hơn để cho cái nhóm này nó occupy, nó sẽ không có đẩy nhau như vậy. You understand what I mean, right? Nó chỉ là cạnh tranh vào không gian thôi. Và nó đẩy nhau hay không thôi. It's only like about space, you know, occupations, like occupying space and whether they repel each other or not. So basically the trans configuration are much more stable because of this, you know. Does that answer your question? What do you mean the repelling thing here? Imagine. Giờ nếu mà chỗ này nó có nguyên cái CH3 đây nè, thì nó rất là gần cái chỗ này. Yeah. Và nó sẽ đẩy nhau ra, tại vì sao? Nó giống như cạnh tranh về không gian giữa các nguyên tử thôi. Yeah. Okay, we got it. It's just like they are too near to each other. They will repel each other because you need space, right? Yeah. Yeah. So it's the same thing here. That's interesting. Yes. Next one. So cis-trans configurations, yes. What next then? You have left hand and right hand isomerism. This is called optical isomerism. Đồng phân lập thể. Cái vừa rồi là đồng phân cấu trúc nha. We just talk about structural. We just talk about structural isomerism. Đồng phân cấu trúc. And now we talk about optical isomerism. Đồng phân lập thể đấy vậy. Không, đồng phân quang học, sorry, đồng phân quang học. Have you heard about it? No. I think this thing in high school they don't teach you, I see. All right, I'll show you. Clear. All right, so basically some substances they have their optical isomerism. Một số chất nó có cái đồng phân quang học, nhưng mà cái điều kiện bắt buộc phải có là ví dụ như là cái chất đó nó phải được kết nối với lại 4 cái thứ khác nhau hoàn toàn nha. Like for example, I have this one. I have to do this. CH3. 4 thứ kết nối với nó phải khác nhau hoàn toàn nha. Yeah. For example. Đó. Thì cái carbon này nó kết nối 4 thứ khác nhau hoàn toàn với nó. Và khác nhau hoàn toàn với nhau luôn nha. Thì tại 4 cái nhóm này đâu có giống nhau đâu. Thì cái carbon này nó chính gọi là chiral carbon. So this carbon it's called a chiral carbon. Okay. Yeah. Chiral carbon là cái điều kiện tối cần thiết để mà nó có cái đồng phân mà là quang học. Chiral carbon, having a chiral carbon is the absolute must to have the left and right hand or optical isomer. Giờ tưởng tượng đi, có cái mặt gương giống như nè. Like for example, now you have a mirror. Now you have a mirror. Có cái mặt gương giống vậy đi. Thì nhìn qua gương có phải nó ra được như vậy không? So if you look at the mirror, you will have something like this.
This one we have color in there as well, of course. Cái này tức là nó chỉ ở phía trước nè. And then cái này là nó chỉ về phía sau nè. Cái phân tử đó. You understand this one, right? I intended to ask you that. Cái nối mà nó gạch mà đậm như vậy, tức là cái CH3 này nó hướng về phía mình nha, trong cái mặt phẳng tờ giấy. Yeah. Nó hướng phía mình nha, còn cái dấu gạch ngang, gạch đứt này là nó hướng về ra sau tờ giấy. Wow. Know what I mean, right? Trong không gian nó vậy đó. Yeah. Thì cái nào đậm này là hướng về phía mình. Còn cái nào mà nó gạch đứt này là hướng ra đằng xa mình hơn, hoặc là đằng sau tờ giấy, mặt phẳng một đó. So basically, this bold line means like the CH3 here is pointing toward you, or you can say it pointing toward you on this plane. Trên cái mặt phẳng này nè, thì nó hướng về phía mình. This dash line, basically it means the BR here is pointing away from this plane. Nó hướng về cái phía mà ra khỏi cái tờ giấy này, về phía mà đối nghịch với nó. And it pointing out away from you and toward you, isn't it? So you can see this is a mirror, so you have these two molecules. Thoạt nhìn thì có vẻ giống nhau thật đấy. At first look it looks the same, but no it doesn't. Nó giống như cái bàn tay trái, bàn tay phải vậy đó. It looks like your left hand and your right hand, right? Yeah. However, when you put your left hand on your right hand, they don't fit. Khi mà mình đưa cái bàn tay trái, mình áp nó lên cái bàn tay phải, nó có khớp với nhau không? Không. Trừ khi mà mình lật cái bàn tay lại thì mới khớp với nhau thôi. Nhưng mà cái bàn tay trái em để nó áp lên bàn tay phải, nó đâu khớp nhau đâu. Yeah. Right? Cho nên hai cái này khi em đặt nó chồng lên nhau đi, nó cũng đâu khớp với nhau đâu. Yeah. Đúng không? Cho nên là trong cái bối cảnh mà sinh học á, khi mà nó đi vào mấy cái receptor, mấy cái bào quang cảm nhận á, trong tế bào á, cũng y chang như vậy. Nó phải khớp y chang. Nó phải có một cái cấu hình nào đó nó khớp y chang vào trong cái receptor thì nó mới cảm nhận được mấy cái phân tử này. Chứ còn cái mà đồng phân optical isomer mà ngược lại á, nó sẽ không khớp nha. Và nó sẽ bị loại thải ra. So basically, this one is a left and one is a right hand isomer. One will fit into a particular receptor in the body, but one will not. You know what I mean, right? Yeah. So, these left and right hand, cái đồng phân tay trái tay phải này, left and right hand isomers, they have the exact same physical properties, exact same chemical properties. Hai đồng phân tay trái tay phải này nó có cùng y chang tính chất hóa học luôn nha, và cùng y chang tính chất vật lý nhau luôn nha. Yeah. Nhưng mà but in a biological system, they do not react in the same way. They do not interact with things biologically in the same way, okay? Trong bối cảnh là sinh học á, nó sẽ không có phản ứng với những cái cơ thể sống hoặc là những cái cấu trúc sống giống nhau. Yeah. So, if you have a light, nếu mà giờ có ánh sáng đi, chiếu từ hướng này đi. If you have a light shining at this direction, and this direction, what do you see first? Đầu tiên có phải nó quánh vô cái C, cái H và cái Cl không? Ở cái đồng phân tay trái này nè, nó quánh vào cái carbon, cái hydrogen và cái chloride không? Yeah. Nhưng mà cái đồng phân tay phải này nó lại quánh vô cái C, cái H, cái Br. Cho nên là nó sẽ có một cái thứ nó gọi là hoạt động quang học á. So basically, using a light you shine on these molecules, they will hit different groups, and they result in different cái gọi là hoạt động quang học của mất tiêu rồi. And then this is the way to differentiate between the left and the right hand isomer.
Đó là cái cách để mà mình phân định giữa cái đồng phân tay trái tay phải á. Chiếu cái ánh sáng vô một cái, nó quánh vô cái nhóm nào thì nó sẽ ra được một cái thông số trên máy vi tính khác nhau nha. So basically using a light beam, it will hit different groups and it result in different optical activity. Yeah. Hoạt động quang học khác nhau. They will result in different optical activity. And based on this one, you can know which one is the left, which one is the right side, right hand isomerism. Okay. Yeah. Một cái nó gọi là phần tay trái. One is a level, and one is a dexterium là bên tay phải á. Level là bên trái, dexterium bên phải. Level is the left side, dexterium is the right side. So remember that when you do chemical reactions, sometimes you have a mixture of the left and right hand isomerism. This is called racemic mixture. Racemic mixture. What is a racemic mixture? A racemic mixture is basically một hỗn hợp đồng phân tay trái và tay phải 50-50 nha. It's a 50-50, maybe not exactly 50-50, but it's a mixture of left hand and right hand isomers. Yeah. However, only one isomer will be useful. The other one can be toxic. Chỉ có thể là nhiều khi mình sử dụng một cái isomer đó thôi, một cái tay trái và tay phải thôi. Còn cái đồng phân còn lại nó sẽ độc hại với cơ thể hoặc là nó không hữu ích. So you need to find a way to either destroy the bad compounds, the bad isomers, or to remove it. Mình có thể là tìm cách loại bỏ nó ra, hoặc là tiêu hủy nó, hoặc là convert, biến đổi nó làm sao đó. So one very good example of this one, it's vitamin C, you know. So if I remember, one good example is vitamin C. No, let's do another example. D-glucose, for example, and L-glucose. D-glucose is basically what's good for the body, but L-glucose toxic because the body cannot absorb it because of its structure, you know. Do cấu trúc thì cái D-glucose thì nó vào cơ thể, nó được hấp thụ và làm như năng lượng rất là dễ dàng. Nhưng mà cái L-glucose á, đồng phân tay trái này nó lại không có hữu ích, nó không vào cơ thể được. Và nó tích tụ và nó sẽ hút nước và nó sẽ gây ra tiêu chảy và hoặc là gây ra một đống thứ vấn đề á. Yeah. So the L-glucose when it cannot be absorbed by the body, it will cause a lot of problem. It will maybe cause diarrhea, maybe cause other problems, you know. So you need to filter them. Phải lọc nó ra. You need to filter them or do something with this. So optical activity are like optical isomers are important, you know. When you make medicine, khi mà làm thuốc bắt buộc là phải chú ý cái vụ optical activity này nha. Tại vì nó nguy hiểm. Because it can be dangerous for humans. If you have a racemic mixture and you feed it to the patient, it can be dangerous, you know. Okay, do you understand it? Yeah. Thầy ơi, nhưng mà có nghĩa là khi nào cái vật đó nó cũng là sẽ là mixture hả thầy? Vì sao mình không có... Khi mà em làm phản ứng hóa học á, thì phản ứng hóa học thực sự mà nói nó rất là random, nó rất là ngẫu nhiên nha. Thì mình cũng không thể nào biết được là cái thành quả sau khi mà nó tạo ra phản ứng hóa học á, nó sẽ ra cái gì.
thường phần đông nó sẽ ra mixture với một cái tỷ lệ nhất định nào đó, nó không mỗi một phản ứng lại khác nhau nha, tùy vào điều kiện nhiệt độ và ánh sáng và độ ẩm các thứ nữa nha. Và nhiều khi ngẫu nhiên nó lại ra cái khác nhau nữa cơ. Trong lúc mà làm thí nghiệm á, nó lạ lùng lắm. You know, when you do experiment, they can you can have a lot of different kind of mixture at different varying ratio, you know. But you will always have some kind of mixture like this, okay? Yeah. Normally, we wouldn't care about optical isomerism, but when we make medicine, we have to be very careful with this one. Thông thường lúc mà mình đang làm thí nghiệm bình thường mình không cần phải quan tâm cái chuyện là làm phân tay trái tay phải đâu. Nhưng mà khi mà đưa vào thuốc để là đưa vào người á, nó nguy hiểm tính mạng. Bắt buộc là phải quan trọng cái việc này. Yeah. Okay. Yeah. Alright, anything else you want to ask me about? Bắt buộc là phải có cái vụ chiral carbon mới có đồng phân tay trái tay phải nha. Yeah. Nếu mà cái carbon này nó liên kết với lại 4 thứ nhưng mà có 2 thứ giống nhau, ví dụ như cái này đi, nó biến thành cái H đi, là không được nha. If this one become a hydrogen, then this is not a chiral carbon, okay? Yeah. And then you wouldn't have left and right hand isomers, okay? Yeah. Okay, that's it. But it's different for substance, right? Kiểu mỗi chất là sẽ khác nhau đúng không đây? Nó khác nhau. Và nó có thể có rất là nhiều cái dạng tay trái tay phải khác nhau đó nha, tại vì nó tùy vào, nếu mà một chất nó có 2 đến hay là 3 cái chiral carbon luôn thì là theo lý thuyết nó sẽ tạo được 4 cái chất khác nhau, 8 chất khác nhau vân vân. Nó có thể giống như nè, trái phải, something like that, you know. Yeah. You know what I mean, right? Yeah. Okay. So, okay. Next part, please. We're gonna talk about hydrocarbon, aliphatic, alicylic, and aromatic. Okay, please. Yeah. So, before that, can I ask you something? Yes, please. Alicylic là mặt thẳng đúng không thầy? Aliphatic là mặt thẳng, còn alicyclic là vừa thẳng vừa có vòng. Yeah, alicyclic means it is both straight chain and it has cycles in there. Yeah, cycle. Aromatic is only like benzene rings, you know. Yeah. Lúc mà em tìm hiểu về alicylic là nó cứ gọi alicylic là nó ra cái hợp chất khác có thể là sali gì đó. Em nghĩ là vì không. Nè, nó vừa là mặt thẳng vừa là những cái cấu hình mà nó có cái vòng mà. Yeah. It's both like straight chain and it has a long chain, you know. Yeah. Ví dụ như là cái nào? Ví dụ như là cái một cái vòng xong rồi một cái mặt thẳng chẳng hạn. Like for example, we have cyclohexane, and then before that you have propyl cyclohexane. You know, you like this one, no? Nè, một cái vòng với lại một cái mặt thẳng này, you see? Propyl cyclohexane, for example. Yeah. This is alicyclic. Yeah. Okay, you can talk about it now. So, aliphatic hydrocarbon. Carbon. Yeah. Sorry, hydrocarbon. It contains alkane and alkyne. Alkane, and alkyne. Three things that we have talked about before. So, and aromatic hydrocarbon is là cái hợp chất béo. It's a fatty substance or non-polar substance. Yeah, unsaturated. So the alkene and the alkyne is and also the
aromatic hydrocarbon is unsaturated, whereas the alkane is saturated. So the most used example in aromatic hydrocarbon is benzene. Yeah, benzene. There are 3 alternating double bond in the benzene. Alternating, tức là nó liên tục, nó thay đổi. I think that's another way to say it. Cái cách này nó nói tốt hơn nè. Delocalized electrons. Nó là những cái electron mà nó có di chuyển vòng đi ra khỏi chỗ. Delocalized, đi ra khỏi chỗ hoài luôn đó. I think it's better to say delocalized electrons in that benzene. I think I just know those things about aliphatic and aromatic. Okay. Anything else? No. Okay, you should also talk about the physical property and the chemical properties of them. Physical property. Tính chất vật lý, tính chất hóa học của nó. Ví dụ như độ tan, độ tan trong nước, độ nóng chảy, nhiệt độ bốc hơi, something like that. Boiling point, melting point, whether they are soluble in water or not, you know. Yeah. Can I have a second? Yeah, of course. Salicylic á, nhưng mà mỗi lần em gõ cái salicylic á là nó ra thẳng là salicylic acid ở đây. Is it the same? No, it's not the same thing. Salicylic acid nó là một cái chất mà cụ thể. Mà hình như nó dùng bị... trong salonpas á. Salicylic acid là một cái chất cụ thể nha. Còn cái này là cái nhóm chất salicylic acid. Salicylic acid is a particular chemical, but we're talking about a group of chemicals now. Alicyclic is different. I don't know, maybe it's something to do with your Google. Maybe you should find it. You should Google with English setting, you know. Có lẽ tìm dưới mấy cái trang tiếng Anh chẳng hạn, maybe. Maybe try to find it with like English pages, maybe. Thank you. You're welcome. Alkane. Okay, you talk about alkanes now. Okay, right. Okay, sure. So, alkane is the hydrocarbon contain no multiple bonds. The common examples of alkane are methane, ethane, propane, butane. Wait. We say again. Methane, nha. Methane, ethane, propane, butane, and octane. Yeah. Octane, and basically octane is used is found in petroleum, you know, dầu hỏa, xăng dầu. Octane. And you know the bond between the carbon and hydrogen is highly covalent, and therefore alkanes are very non-polar. They do not mix with water, and as we have talked about before, that is alkane
sp3 Alkanes, the C is in sp3 hybridization state. hybridization state. Also, you know, the okay, sorry. I'm gonna go through those chemicals first, and I'm gonna go Okay, into sure, detail. please. The alkene contain a carbon triple bond. The simplest alkene is ethene. And you know the alkene carbons are Alkene. alkene carbons are sp hybridized with a linear geometry. Kia luôn thẳng kiểu It's like a line, it's linear, it's a bit linear. Thực sự nó không phải linear đâu nha, nó là vẫn cái mạch mà giống kiểu mà hình chữ Z thôi. Mặc dù người ta kêu là thẳng nhưng mà thực sự nó chẳng thẳng đâu. People think it's straight chain, but actually it's not real straight. It's just a zigzag pattern, you know, zigzag pattern. Yeah, zigzag. It follows a zigzag pattern. Cái phương cách hình chữ Z đó. Yeah. It follows a zigzag pattern, yes. And anything else? I think I remember that you know the alkyne it had higher boiling points than alkene and alkene. Because you know the alkyne it has two pi bonds and one sigma bonds, Yes. which is stronger, much more stronger than the two. Very good. So what does it mean then? So it leads to the fact that the boiling points of alkyne is much more higher than alkene and alkene. Yeah. Go on, come on. So you know, in reality, the alkenes react you know much more strongly. Or you can say it's much more reactive than something. Much more reactive than something. Yeah, reactive. Much more than alkene. Alkene. I'm just terrified. I know you're terrified with this one. Don't worry. It takes some time to get used to it. Yeah, alkene. I think that's all I know about this. Okay, good. Next one. Functional groups and things like that. Yeah. So hey, kiểu em lúc mà em học cấp 3 em nhớ là trong những cái phản này, trong những cái chất này nó sẽ có những cái phản ở đây. Đặc biệt nào ha? Yeah. Like in these compounds, so for example alcohols, one example of a reaction you must tell is basically a reaction with carboxylic acid to create ester. Bắt buộc luôn á, phải biết được phản ứng với alcohol và carboxylic acid để tạo thành ester. And alcohol nó chia ra mấy bậc. How many levels of alcohol are there? Nó có bậc 1 primary, secondary and tertiary alcohols. Bậc 1, bậc 2, bậc 3. Và mỗi cái nó phản ứng gì? Ví dụ phản ứng mất nước thì nó ra là cái gì? Nó ra alkene gì?
phản ứng oxy hóa nó ra cái gì, ra aldehyde hay là ketone tùy vào cái alcohol bậc mấy. Rồi gì nữa ta, xong rồi oxy hóa thêm lần nữa nó ra carboxylic acid chẳng hạn. Yeah, alcohol có thể phản ứng với nhau để tạo thành ete nữa. Alcohol can react together to become ether, something like that. When you talk about ether, I think it's nothing much. Okay, amine thì nó chia ra làm 4 bậc. There are 4 levels of amine: primary, secondary, tertiary and quaternary amines. Thì bắt buộc phải nhớ là phản ứng với lại carboxylic acid để tạo thành amide. Amide, amide. The amines react with carboxylic acids to become amides, you know. Yeah. Cái liên kết đó nó gọi là liên kết amide bonds, or we call them what's it called? Trong tùy trường hợp nó sẽ có tên gọi khác nhau nha. In different cases, the amide bond will have a different name. For example, phosphodiester bond in case of what's it called? In case of DNA or RNA thì cái bond đó nó gọi là liên kết phosphodiester hay là phosphodiester đó, giữa cái nhóm phosphate và cái đường của cái DNA hay cái RNA ấy, nhớ không? Trong trường hợp mà protein thì nó lại gọi là liên kết peptide bonds, peptide liên kết peptide bonds, nhưng mà bản chất nó vẫn là amide thôi. Yeah. Nó chỉ có tên gọi khác nhau thôi. So in different scenario they are named differently. For example, phosphodiester bonds or what's it called? Peptide bonds, but basically they're just amide bonds. Yeah. Okay. Amines thì mang tính base, it's basic. So you need to mention like the reaction of amide. Nhớ là có cái phản ứng gì quên mất tiêu rồi. I think you don't have to go too deep in details like that. Đương nhiên phải nhớ phản ứng điển hình là phải là amide với lại carboxylic acid để thành amides rồi. Yeah. Ngoài ra nó còn một phản ứng khác, ví dụ như là nó có thể tạo ra chất màu azo chẳng hạn. Hai cái amide phản ứng với nhau chẳng hạn. Two amides react together, I think. But we will see it later. I would not advise to go deep in details in this part, you know. Yeah. We will see it in the question, exam question. And then aldehyde, ketones. Aldehyde nó có thể nó phản ứng với nhau để tạo thành vòng lactone. But I think it's a bit too much. Aldehyde and ketones, nếu mà em quất thêm bước nữa, oxy hóa nó lên nữa thì nó thành là carboxylic acid, nhưng mà nếu em khử nó thì nó xuống thành là alcohols. Yeah. Aldehyde and ketones are basically in the middle. If you try to reduce it becomes alcohol. You try to oxidize it becomes carboxylic acid. And what else? Carboxylic acid là cái dạng mà nó bị oxy hóa lên nhất. Alcohol là cái dạng mà bị khử nhất. So carboxylic acid is the most oxidized form, but the alcohol is the most reduced form. So carboxylic acids, of course, you must talk about reaction with amines or the reaction with alcohols. Bắt buộc cái đó là phải nhớ phản ứng với alcohol với lại amines. Ngoài ra carboxylic acid nếu mà em phân hủy với nhiệt nó tạo thành CO2 và các chất khác nha. Tại vì cái nhóm COO á, nó có một cái electron nó chạy vòng vòng, delocalized electron đó. Cho nên là khi mà em phân hủy nó sẽ tách ra thành nhóm CO2 luôn, thành khí CO2 luôn á. Carboxylic acids, when you try to decompose it with high heat, because of delocalized electrons around the COO group, it will produce CO2 gas at the end. And then ester and amides are just products, you know, nó chỉ là sản phẩm của cái gì với cái gì. Okay. Nomenclature basic is just gọi tên thôi, just like naming. Anything else you can mention about these things? Dạ, cái nomenclature nó cũng khá là nhiều thầy. Of course, naming is a lot. You need to do like practice. Yeah.
in the exam, like they gonna ask us to name that compound? I think so. I think I haven't seen a question when they ask you to name. I think no, I haven't. Chưa thấy câu nào kêu bắt gọi tên luôn á, nó cho tên sẵn mà. I think. Tại vì cái gọi tên nó giống như cái gì đó quá dễ. I feel like nomenclature is just too easy, but this is medical school, I think. Names doesn't really matter now, I think. So I think the next lesson I'm gonna do the functional group and nomenclature basis. Okay, I think so. I think it's okay. And we need to go into like biology. Remember, you have a lot. Yeah. We need to go to biology and then do as much as you can in the first few topics, I think. Yeah. Okay. Is it okay for next time? Yes, okay. Làm càng nhiều những cái chấm này càng tốt nha. Yeah. Like for example, chemistry of living organism. Mình phải nói về cái vụ mà cái cấu trúc như thế nào, nó tạo thành là cái cơ thể sống như thế nào. Xong rồi cái dimension, cái vụ mà to hay nhỏ quan trọng nha. Yeah. Big or small cells are actually important because nếu mà cái cell nó bự quá chẳng hạn thì nó sẽ không thể nào mà trao đổi chất tốt được, hoặc là nếu cái cell nó nhỏ quá thì nó có thể nó không có tồn tại được tốt chẳng hạn, không đủ bào quang để thực hiện cái chức năng sống chẳng hạn. Yeah. Maybe talk about like this dimension of the cell. If it's too big, then what's it called? It cannot exchange material effectively with the environment. And if the cell is too small, it will not have enough organelles. Bào quang organelles to perform its normal function. Biological importance of weak interaction. You need to talk about water, okay? Mình phải nói về nước và các tính chất của nó nha, để mà nó quan trọng sự sống như thế nào. You need to talk about water and its importance in life. But I think this is something here. We already talked about it, I think. Yeah. When we talk about chemistry, we already talked about the properties of water, I think. Nhưng mà cái chỗ này nó nói về cái độ quan trọng về mặt sinh học của những cái liên kết yếu. So you need to talk about like weak interactions such as like what's it called? Dipole interaction. Liên kết lưỡng cực á. Hydrogen bonds, formation of hydrogen bonds, formation of what's it called? Van der Waal. I don't like to write that word. Just say London dispersion force. Thực sự nó chính là Van der Waal đấy. It's Van der Waal force, but I don't know how to write that name in the right way. But okay, London dispersion force. Thực sự bản chất nó chính là Van der Waal đấy. Cái nào mà càng bự càng to thì lực Van der Waal càng lớn, hoặc là London dispersion force càng lớn. Nó giống như là cái lực liên kết của Newton á. Yeah. Định luật Newton về vạn vật hấp dẫn á. Nhưng mà định luật Newton vạn vật hấp dẫn là dành cho những cái nào mà siêu lớn, ví dụ hành tinh chẳng hạn. Dưới mức độ phân tử thì nó chính là London dispersion force. Nhưng mà bản chất nó như nhau thôi. Basically, London dispersion force, it's in the molecular level, but when we talk about Newton's law of attraction, then that's concerning like massive objects such as planets. But in reality, I think they are the same. They're just acting in different scale. Bản chất nó y chang nhau nhưng mà nó chỉ đóng vai trò ở những cái tỷ lệ khác nhau thôi. Okay. Yeah. Và tại sao nó quan trọng? Make a weak interaction nó tại sao nó quan trọng? Why does weak interactions are important biologically? Thứ nhất là hydrogen bonds keep molecules together
it dissolves molecules. So biochemical reaction can happen inside living organisms. Nhờ vào liên kết hydrogen mà các thứ hợp chất mới có thể mà nó hòa tan được, và các phản ứng sinh hóa mới diễn ra được trong tế bào sống, tế bào sinh vật sống. And it keeps the living organisms alive, giữ cho mấy con nó sống, nó phát triển. Because of dipole-dipole interactions and other kind of interactions, protein molecules, its structures are kept, and it can perform like enzyme function and other kind of function. Do là những liên kết yếu, ví dụ dipole-dipole chẳng hạn, thì là cái cấu trúc, 4 bậc cấu trúc của protein nó được giữ nguyên để mà nó có thể thực hiện được các chức năng, ví dụ enzyme chẳng hạn, hoặc là các chức năng protein bình thường. And think about the fact that all of the thing about water, you know, mọi cái tính chất của nước mà hôm bữa trước mình nói á. Yeah. And then when you talk about cell as a basis of life, cell theory, mình cần nói về cái câu chuyện lịch sử là ngày xưa 4.5 tỷ năm về trước thì chuyện gì xảy ra, xong từ từ tiến hóa hóa học như thế nào, xong tiến hóa sinh học như thế nào, nguyên câu chuyện luôn á. Like a whole story about how cells evolve, you know. And this is cell theory, nó chỉ là một cái thuyết về tế bào thôi. Tức là nó có bằng chứng chứng minh nhưng mà nó không hoàn toàn chắc chắn là sự thật. It's a theory means like, which means like you don't know exactly 100%, but it's a theory and you can prove it. Tiến hóa hóa học thành, xong rồi tiến hóa thành sinh học. Nhiều cái hợp chất hữu cơ có được tạo thành từ hợp chất vô cơ chẳng hạn. Several organic substances can be created from like non-organic substances. And that is the chemical evolution, tiến hóa hóa học. And then several simple organic compounds can get together and become a cell. And that is that becomes biological evolution. Và đó trở thành là gì? Tiến hóa sinh học. Khi mà nhiều cái chất hữu cơ đơn giản nó hợp lại cùng nhau tạo thành phức tạp hơn và tạo thành màng tế bào, tạo thành tế bào, vân. Đó là tiến hóa sinh học. And then things just getting more and more structured and more complex. Mọi thứ nó trở nên phức tạp hơn, vân vân. Cell dimension là mấy cái hồi nãy hay nói về vụ mà tế bào quá bự, quá to hay quá nhỏ thì sao á? Yeah. What will happen if the cell too big or too small, something like that. Prokaryotic and eukaryotic cell, you need to compare, okay? So sánh giữa tế bào nhân sơ và nhân chuẩn. Yeah. Animal and plant cell, tế bào thực vật, động vật, and viruses, cấu trúc của virus nữa. A lot of things, okay? Yeah. Nhiều thứ lắm á. Và mình phải nói về cái gì? Cái cell membrane này là màng tế bào nè. Vận chuyển qua màng tế bào những cấu trúc và các chức năng trong đó, structural function and then cell transport, membrane transport. Vận chuyển chủ động, bị động thông qua các kênh như thế nào. Cellular structures and their specific function, mình phải nói về tất cả gần 11 cái bào quang trong tế bào luôn nha. About 11 or 12 cell organelles. You need to talk about the structures and their specific functions. A lot of them. Okay, that's for next time, right? Yeah. Try your best, okay? Yeah. Okay. What's your question? Thầy, em có câu hỏi là what do you think, like how can we learn cái cách gọi tên trong hóa học ở đây, cái phần cuối cùng ấy. How can we learn about the naming in chemistry? Okay, that's a good question. The best way to learn it, like. No, the best way to learn, I think, it's just like writing them down. I think there's a book about organic chemistry. You can do like its naming there from the chapters, I think. Yeah. Đó mới có mấy cái sách hóa học và hữu cơ mà có thể thử làm mấy bài tập về gọi tên chẳng hạn. Yeah. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay?
Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.